Ok, chào các bạn. Mình tiếp tục đi vào bài học tiếp theo. Thì hôm trước mình hướng dẫn các bạn là các phần là ghi kích thước rồi. Đây, các cái kiểu ghi kích thước. Bài học này là mình hướng dẫn các bạn là các kiểu ghi chú thích ha, trong phần là annotation này. Ok. Đầu tiên đó chính là cái phần là chú thích này. Bây giờ bạn là sẽ ghi vào nốt này, nốt là ghi chú thích ha. Nốt này, ok, bạn kích vào. Rồi đây bạn có thể là viết yêu cầu viết ha, viết. Rồi bạn viết cái chữ ví dụ như yêu cầu kỹ thuật này, hoặc là thép là gì đó yêu cầu kỹ thuật, rồi ví dụ như là rồi hai chấm xuống dòng này, rồi như là thép gì đấy, thép C45 này. Đấy, ví dụ viết đi ha. Đây, chưa bật cây này, đi cây này. Ok, rồi đây chú thích thì bạn sẽ viết, rồi xong đó là bạn pôn cho nó một điểm, ví dụ như thép thép C45 chẳng hạn. Đấy, rồi xuống dòng thép C45, rồi các yêu cầu kỹ thuật bạn cứ ghi vào ha. Đây, cho nó cái dấu đầu dòng này, rồi xuống dòng này cho nó cái số đầu dòng này. C45 ví dụ như là sơn trắng nha. Đấy, bạn ghi vào ha. Đấy, chú thích thì mình hướng dẫn những cái gì cơ bản và sử dụng trong thực tế thôi, còn bạn nào mà thích mà lằng ngoằng thì bạn có thể làm thêm. Đấy, lúc này các cái ký hiệu bạn có thêm ha. Đây, các cái kiểu ký hiệu này bạn có thể ghi ký hiệu thêm này. Ok ha. Đây thì thường là mình không có ghi ký hiệu gì cho nó lằng ngoằng này. Mấy cái này là mình không có dùng. Ok, sau khi bạn ghi xong rồi bạn dây chuột bạn vào vị trí nào bạn muốn đặt thì bạn tích vào đó, tích vào ha, ghi rê vào cái chỗ nào bạn muốn đặt. Đấy, thấy không? Còn bạn có thể là thay đổi phông chữ này, edit này, setting này. Đấy, edit này, rồi edit setting, rồi phông chữ này cho nó cao lên hoặc là như thế nào đấy thì tùy các bạn nha. Đây, ví dụ như tôi chỉ là 5 nha. Đấy, ok, thì đây nó sẽ có một cái phông chữ to hơn. Đấy, thì bạn sẽ xóa cái phông chữ cũ đi, close này, xóa đi. Đấy, đây cái phông chữ bây giờ bạn có thể là rê đặt lại. Đấy, vào cái phông chữ thì phông chữ có thể to hoặc bạn chỉ việc nhích đúp 2 lần vào là bạn sửa chữa thôi. Đó chính là cái phần là ghi chú thích ha, nốt ha. Ok, ngoài ra còn các cái hiệu này bạn có thể thêm vào này. Đấy, lâu này. Đấy, ký hiệu thôi. Đấy, bạn có thể vào chỉnh sửa ha. Đấy, cái hiệu thì tùy thôi, tùy trong bản vẽ vào mà bạn thích chỉnh sửa thì thường thì những cái chú thích này bạn không cần đâu. Đấy, đó, trắng vậy thôi, như vậy là ổn rồi. Rồi ngoài ra còn chú ý cho mình những cái thông số setting thì bạn vào đây nhá. Rồi vertical là chiều cao này, ví dụ như là bạn theo kiểu thickness này, độ dày này bao nhiêu các thứ ha. Đường này, đây là các kiểu text element này. Đây là cái kiểu ghi ha, nhưng ở đây là cái kiểu này nó phụ thuộc vào cái chỗ là bạn đánh dấu mũi tên này này. Ví dụ như bạn có muốn đánh dấu mũi tên không thì bạn vào cái mục thai này, có kiểu plan ha, không ghi. Còn một all Europe này là ví dụ như bạn đánh chữ này, đánh phông cho nó này. Đây, ví dụ như đây, từ chỗ này bạn kéo ra một cái phông. Đấy, đó là cái chữ. Đấy, thấy không? Cái đầu này, thấy không? Đó, thì nó cho thêm bạn cái khung này, bạn có thể căn chỉnh sửa này. Đấy, ngoài ra bạn có thể edit này, cái khung khác này. Đây, ví dụ như bạn để cho nó kiểu là datum này nhá. Đấy, tích vào cái bề mặt nào. Đấy, thấy không? Lâu này, đó. Đó chính là nó thể hiện cái datum cho bạn dễ nhìn không? Đấy, thấy không? Đấy, ra các cái kiểu ha, trong này có rất là nhiều kiểu ha. Đấy, đó chính là cái kiểu datum này, rồi ramen này, đây này. Đấy, thì tùy các bạn ha. Đấy, bạn kích vào bạn phải chọn vào bề mặt nhá, chọn vào cái bề mặt, chọn kiểu này nhưng mà bạn phải chọn về bề mặt. Đây, ví dụ như chọn kiểu cuối chẳng hạn, rồi bạn chọn vào cái bề mặt nào bạn muốn đánh. Đấy, đó chính là cái kiểu này. Thường thì cái kiểu này không dùng thì bạn chọn cho nó kiểu này này. Đấy, rồi ok, close này. Đấy, thì có cái kiểu ghi thôi. Ngoài ra còn có cái kiểu thay dưới này này. Đây, cái này đơn giản thôi mà. Đây, kiểu dưới này này, mình kéo xuống gần dưới này, có cái phần là đây, bottom này, thickness này. Đấy, các cái kiểu thay đổi ha. Đây, trong này nó bị đóng rồi, đây bạn sẽ tạo cho nó cái mới, kiểu ghi thôi mà. Đấy, datum chẳng hạn. Ok, close này, thay vào bạn tích vào ha. Thì thường thì mình để mặc định thôi, không cần đưa cái này vào ký hiệu này. Đây, chú ý cho mình từ trên xuống dưới nha. Đây, lái mình này có kiểu là none off này, thế là tự động ha, bạn sẽ tự động. Đấy, nó tự động bắt cho bạn. Ok ha. Đấy, ok chưa? Còn không thì bạn cứ vào nốt này, bạn ghi đơn giản thôi, không cần phải cái dấu ba lâm dấu mũi tên làm gì. Bạn chọn là plan này, bạn chọn cho mình là off này. Đấy, off này. Đấy, bạn là lên này, rồi ghi chữ này, rồi bạn đặt vào thôi. Đấy, đơn giản như vậy thôi. Còn như muốn phông chữ to hơn thì bạn thay đổi cho phông chữ nó to hơn thôi. Để setting này,
thay đổi phông chữ này, ok chưa? Đấy, các cái thông số ha. Cái này là cái kiểu đặt thôi. Đấy, left right long lang các kiểu này. Thường thì ở đây là mình không cần đâu, mình chỉ cần đặt viết rồi đặt vào cái vị trí nào đó cho người ta hiểu là được rồi. Đấy, ok chưa? Còn mà bạn muốn ghi cho cái trường hợp là đây mình edit cho bạn. Ví dụ như trong cái phần là đây origin này, đây bạn muốn là ghi cho nó vào cái view nào thì bạn chọn vào cái view này, select view này, bạn chọn vào thì nó chỉ hiện là trong cái view này. Còn nếu mà nó nằm ngoài cái view này thì nó sẽ không nhận này. Đây, nếu mà nó nằm ngoài cái view này thì nãy bạn đặt ngoài thì nó không nhận. Đấy, thì trường hợp này bạn phải chọn cho nó cái view là ví dụ như bạn đặt trong cái khung này thì bạn sẽ ghi chú ý ở trong phần này thôi. Còn nếu mà nó ngoài cái khung này, cái viền đỏ này thì nó sẽ không nhận nhá. Đấy, chú ý cho mình. Rồi ok. Đấy thì nó đây nó tự động mở rộng cho bạn này, thấy không? Đấy thì bạn cần Ctrl Z cho mình. Đấy, đó chính là cái phần ghi chú thích ha. Phần tiếp theo đó chính là cái phần là ghi dung size này, Photo to Control Frame này. Đấy, tích vào. Thì trong này có những mục cơ bản sau này. Thì bạn chú ý một số mục cơ bản thôi. Thì ở mục auto thì bạn chọn off cho mình ha. Đây là nếu mà bạn chọn tự động thì bạn chọn Short Vertical này, cái đầu tiên này. Còn nếu bạn chọn không muốn là bạn di chuyển thì bạn chọn là off nha. Rồi ok, ladder này thì đó chính là các cái kiểu đánh dấu mũi tên thôi. Đây, ví dụ như là cái kiểu này chẳng hạn, kiểu datum này chẳng hạn. Đấy thì bạn sẽ chọn cho nó một điểm. Rồi thì nó bây giờ bạn chỉ việc kéo thôi. Còn trong này có cái phần này frame này, nó có cái phần ví dụ như là các cái ký hiệu dung sai hình học á. Đấy, ví dụ như là độ song song này, độ tròn này, độ đồng khoảng các thứ ha. Đây, vuông góc song song này. Đây ví dụ như parallel song song này. Đấy, còn trong này có các kiểu như cả hai kiểu ghi đúng không? Single frame là nó có một ô thôi. Còn frame size ha, có hai kiểu đây, nó có hai ô cho bạn ghi. Đây thường thì chọn là single frame ha. Đây, một cái. Rồi ngoài ra rồi có các ký hiệu trong này, toggle này, ký hiệu về dung sai, phần đây là đường kính này, phần trăm này, ngoài ra bạn có thể nhập cho nó các cái kiểu này. Đấy thì các bạn thấy phần này bạn nghiên cứu thêm ha. Đấy, ok chưa? Đây ví dụ như thế này. Rồi đó là ký hiệu dung sai hình học ha. Rồi ngoài ra còn trong này này, bạn nhấn đây có phần là Pyramid Datum Reference này. Thì ở đây đó chính là cái bề mặt chuẩn, ví dụ về ABC đây, từ H đây là bề mặt chuẩn ha. Ví dụ như bạn chọn bề mặt A này, chuẩn là bao nhiêu đấy thì bạn sẽ nhập vào đây. Nhập vào đây ví dụ như 0.1 chẳng hạn. Đấy, bạn sẽ nhập vào đây ha. Đấy. Ok chưa? Đấy, thì đây bạn sẽ chọn. Rồi, đấy, cơ bản như vậy thôi. Đấy, bạn sẽ chọn từ trên xuống dưới. Đây mình làm lại cho bạn xem nha. Đây này, chọn này. Chọn là Photo Control Frame này, ok này. Rồi chọn là kiểu dung sai, đây chọn là off nha, chọn là middle center này, cho nó nằm giữa này. Đấy, cái đường gạch ngang nó nằm giữa này. Rồi ok, đây là chọn kiểu mũi tên này, ví dụ như kiểu datum này chẳng hạn. Rồi list là bạn có thể tạo thêm nhiều cái ha. Ok, ra đây ví dụ như dung sai hình học là song song hoặc là đồng tâm gì đấy. Đây ví dụ đồng tâm. Rồi ra bạn có thể ghi là phi này, rồi ghi là 10 20 gì đấy này. Đấy, rồi đây bạn ghi cho nó này, hoặc là bạn nhập. Ok chưa? Đấy. Rồi cái đây là cái bề mặt làm chuẩn. Ví dụ bề mặt A hoặc B, C gì đấy bạn nhập vào đây. Đấy, bạn nhập vào cái feed này này. Đấy, ngoài ra có các thông số này bạn có thể tìm hiểu thêm á. Ra bạn có thể nhập cho nó là 0.1 hoặc là cái gì đấy thì bạn tùy ha. Đây, nhập vào này. Đấy. Đây, hoặc là bạn tắt thì bạn tắt cái này đi. Đây. Đấy. Các cái thông số đó bạn có thể tìm hiểu thêm ha. Này, tích vào này. Chọn đầu tiên là chọn là lưu ý là nên chọn kiểu off nha. Rồi, chọn là off này, chọn là Muse center để cho nó nằm giữa cho đẹp này. Ok, chọn dấu mũi tên này. Mũi tên thì thường là chọn cho mình kiểu kiểu này này, kiểu all over chẳng hạn. Rồi chọn bề mặt này. Đấy. Rồi bây giờ bạn sẽ điền ký hiệu cho nó. List thì bạn có thể tạo thêm nhiều cái ha. Frame này, dung sai về cái gì đấy này, ví dụ như là song song hoặc là symmetric chẳng hạn. Đấy, symmetric chẳng hạn. Đấy. Rồi các kiểu này, tạo thêm 2 cái 3 cái này. Rồi ngoài ra còn có thể thay đổi này. Đấy, điền thêm ha. Ok chưa? Rồi bạn có thể điền thêm chữ này, phông này, 0.2 0.1 gì đấy, rồi có tùy các bạn nhé. Đây là tùy vào các bạn, cái này là các bạn phải tra nhá. Đấy, lưu ý là phải tra đấy. Ok chưa? Rồi, cái này có thể là tạo thêm một cái này, 2 cái này, selection datum này, đấy, 2 3 cái luôn ha. Rồi inner này, phải tạo 2 3 cái luôn. Rồi ok. Một setting thì chú ý cho mình, các bạn có thể là edit này. Thì trong này có cái kiểu ha. Đây.
Bạn có thể căn chỉnh trong này đường nét này, rồi trái phải gì thì các bạn vào trong này ha. Thì ở đây bạn sẽ tìm hiểu thêm. Nếu bạn ghi dung sai hình học thì nó tùy vào bạn phải tra nữa, nên là ở đây mình chưa tra nên là mình cũng không ấy được. Ok chưa? Đó chính là trong mục tolerance ha. Ok, đó là phần nội dung sai, ghi dung sai cái hình học thì các bạn phải tra thì mới hiểu được. Đấy, cơ bản là như vậy thôi. Cơ bản là mình vẽ cho các bạn hiểu. Đấy, cứ vào này, chọn kiểu đầu tiên này, chọn kiểu này, org này, middle center này. Rồi đây là chọn kiểu, ví dụ như kiểu này chẳng hạn, hoặc là kiểu datum, thường chọn kiểu này. Ok chưa? Rồi tiếp tục. Đấy, configure datum này các bạn có thể tạo thêm hoặc là tạo thêm bớt gì đấy thì tùy ha. Đấy, tạo thêm hoặc là chỉnh sửa. Rồi, ok, đó là chính là cái phần trong mục là trong phần là photo control này ha. Đó chính là ghi cái hiệu dùng sai dùng học. Mình đi qua hai cái là ghi chú thích và ghi dùng sai hình học này. Còn ghi datum symbol đó chính là ghi cái bề mặt chuẩn thôi, bạn tích vào này. Đó là nó làm cái bề mặt chuẩn thôi. Thì ở đây bạn có thể là thay đổi A B C D E F G H gì đấy thì tùy các bạn nhá. Lái mình thì bạn chọn cho mình là off này để là tắt cái tính năng tự động đi. Rồi datum thì bạn chọn cho cái kiểu đánh dấu mũi tên, ví dụ như là kiểu datum thì thường là kiểu datum ha. Rồi ok là bề dày này, inference này. Rồi ví dụ như bạn đặt là F chẳng đấy, AECCF thì cái này là đặt bề mặt làm chuẩn thôi. Rồi bạn có thể chọn bề mặt cho nó này. Đấy, chọn bề mặt này. Đây, ok chưa? Trong trường hợp này là nó chưa kéo ra ha, thì ở đây bạn sẽ chọn cho nó là kiểu datum này. Rồi chọn là A này. Rồi đây bạn sẽ chọn bề mặt làm chuẩn này, bạn kéo lên này. Đây bạn sẽ kéo lên, ok chưa? Rồi bạn có thể di chuyển này. Đây trong trường hợp này là nó không cho di chuyển đúng không? Đây bạn làm lại cho mình này, datum này. Rồi chọn cho mình là kiểu là datum này ha, hoặc là plan này. Ok chưa? Đây là cái kiểu mũi tên này. Đấy, ok chưa? Rồi chọn vào này. Rồi rồi chọn chữ này, chọn bề mặt này. Đấy, thấy không? Đơn giản chưa? Đây bạn cứ chọn là datum org này, new center này, datum này, chọn chữ này, D chẳng hạn. Đấy, tương tự ha. Đây trong trường hợp này bạn phải tích vào cái này nhá, tích vào cái dấu mũi tên cho nó có cái độ dài đoạn mũi tên nhá, đây này. Đây, phải tích, chọn là org này, chọn middle center này, chọn này vào tích vào cái dấu mũi tên cho nó sáng lên nhá. Rồi bạn chọn là ghi chữ này, C chẳng hạn. Đấy, bạn sẽ kéo lên, kéo theo cái phương nào bạn muốn. Đấy, kéo ngang, kéo dọc này, kéo lên, kéo xuống này. Đấy, thì tùy hướng bạn đặt ha. Đấy, tương tự chưa? Lưu ý lại này, chọn vào này, chọn vào chưa? Rồi sau đó bạn chọn là kiểu này này, org này, middle center này, leader thì bạn chọn vào cái mũi tên cho nó sáng này nhá, bật cho nó sáng lên này. Rồi chọn kiểu mũi tên đánh dấu này, chọn là datum này. Rồi leader này bạn chọn cho nó là cái bạn muốn đặt, ví dụ là bề mặt phẳng của nó là A B C gì đấy thì bạn sẽ đặt chữ này. Rồi sau đó bạn chọn bề mặt này, chọn bề mặt này, rồi kéo ngang kéo dọc thì ở đây là bạn tùy theo bạn thôi. Đó, vậy là mình đã hướng dẫn xong các bạn. Phần tiếp theo đó chính là phần đánh này ha, đánh bề mặt chuẩn ha. Rồi và cái này đó chính là datum tăng g này, thường là những cái trường hợp này thì mình sẽ ít dùng ha. Đây ví dụ như mình đánh cho nó cái này ha, đây thì đây nó tự động bắt nên là rất là khó ha. Đây ví dụ như bề mặt đây thì nó tự động bắt. Đấy, ví dụ như vậy. Bây giờ bạn có thể di chuyển cái này ra hoặc là bạn xóa đi này, vào này. Đấy, này bạn chọn mũi tên này. Đấy, chọn mũi tên này, đặt tên này. Đấy, ok chưa? Rồi bây giờ bạn sẽ chọn cho nó một điểm này. Đây nó tự động bắt đúng không? Rồi, nó có cái giống mũi tên thôi. Plum này. Đấy. Đấy, ok chưa? Đó chính là cái phần này thì người ta rất ít dùng nhá. Đấy, ví dụ như vậy đi. Nó tự động bắt ha. Thì trong cái trường hợp này là không có hình nào nên là mình khó hình dung. Đấy, trường hợp này là không có, là không dùng, cái trường hợp này hầu như là không dùng này. Còn cái trường hợp này đó chính là đánh ba lâm ha. Thì cái này thường dùng trong xuất bản vẽ lắp ráp thôi, người ta mới đánh ba lâm. Đây bạn đánh số thứ tự này, rồi chọn kiểu mũi tên tương tự thôi, chọn mũi tên này, rồi chọn org, chọn là middle center luôn nhá. Rồi bạn sẽ chọn điểm này. Đây, ở đây thì nó chưa kéo mũi tên là bạn phải tích vào cái mũi tên này này, tích vào cái mũi tên này nhá. Đây này, tích cho nó sáng này này. Rồi chọn là kiểu này, rồi chọn vào bề mặt này, kéo này. Đấy, kéo ngang kéo dọc kéo xiên kéo xéo gì tùy các bạn ha. Đấy, ví dụ như bạn đặt cho nó là số 2 chẳng hạn, số 3 này. Rồi bạn sẽ tích vào cho sáng này, chọn kiểu này. Đấy, thì ở đây sẽ đánh ba lâm cho bạn. Ở đây thì thường thì nó theo phương ngang thôi ha. Đây ví dụ như theo phương này chẳng hạn.
Đấy, tương tự ha. Cái này thì những bản vẽ lắp ráp mình sẽ nói kỹ hơn ở phần này. Thường thì chỉ sử dụng trong bản vẽ lắp ráp thôi. Thường là mình dùng cái kiểu này, Win này, tích cho nó sáng này này. Đấy, chọn kiểu này, chọn số thứ tự này, chọn bề mặt này. Đây, kéo ngang kéo dọc thì tùy các bạn ha. Đây, đơn giản chưa ạ? Đó chính là cái phần đánh ba lâm. Còn cái này là wheel shimmer, đó chính là ký hiệu mối hàn ha. Đây thì thường là dùng trong ký hiệu mối hàn thì bạn có thể chọn kiểu này. Đấy, ok chưa? Đấy, chọn kiểu này. Rồi ngoài ra bạn có thể chọn cho kiểu là có hai kiểu ha. Đây, ví dụ như kiểu gắn cờ giống như kiểu cái cờ này nhá. Ví dụ như chỗ đây thì có mối hàn nhá. Đấy thì bạn có thể kéo ngang kéo dọc tùy các bạn ha. Đấy, thấy không? Bạn chiếu xa ở đây. Nếu mà nó chưa phải thì bạn có thể chọn vào này, bạn rê chuột di chuyển này. Đấy, cái trường hợp này là thường là người ta để trực tiếp luôn tại cái điểm mối hàn. Ví dụ như đây thì người ta sẽ bỏ cái tính năng này đi, người ta chọn trong cái tính năng là pen này ha, này là nó tự động nằm ngay tại điểm này luôn, là không cách một khoảng. Ở đây bạn sẽ chọn cho nó kiểu này, rồi ví dụ như đường nét này, đấy đường nét kiểu mối hàn này. Đấy, ok chưa? Thì trong trường hợp này thì người ta, ví dụ như trường hợp này người ta sử dụng mối hàn nhiều thì người ta sẽ hiểu cái hiệu đấy, có rất là nhiều cái hiệu mối hàn này. Đấy, ví dụ như mình sử dụng một cái hiệu đơn giản đi. Đấy, đây sử dụng ký hiệu này nhá. Rồi mình sẽ chọn sáng lên chưa? Rồi mình sẽ chọn là mối hàn này. Đấy, đây mình làm lại nhá, mối hàn này, chọn vào kiểu là lên này, ok chưa? Rồi chọn vào bề mặt này. Đấy, đơn giản như vậy thôi, hoặc là bạn đặt trực tiếp tại đây. Đấy, đó chính là một kiểu. Ngoài ra có cái kiểu đi này, thì cái thường những cái trường hợp này là mối hàn, thì trường hợp mối hàn này là bên khung dòng thép tấm thì người ta mới dùng nhiều thôi, còn mình thì ít dùng. Đấy, bạn có thể đặt này, đấy bưng bê đặt vị trí khác nhau ha. Đấy, ở đây ví dụ như chưa đúng chỗ thì bạn có thể di chuyển nó này, đặt lại này. Đấy, ok chưa? Thì thường thì mình ít dùng những cái trường hợp mối hàn này, chủ yếu là dùng auto balance ghi chung sai và chú thích thôi. Còn đây trường hợp tiếp theo là cái trường hợp ghi tiếng ảnh này, thì đây cái ảnh này thì mình add vào thôi. Đấy, bạn lại thêm vào thôi, thêm ảnh vào thôi, cái đó là không quan trọng ha. Rồi ví dụ tiếp theo đây chính là cái phần là tangent point symbol, đấy chính là bắt cho nó cái điểm là ký hiệu cho nó cái chỗ đó là pole, chỉ cần pole một điểm thôi. Ví dụ như điểm này đó là người ta hiểu được cái chỗ đây là đó chính là có một cái cạnh tangent. Đấy, ví dụ như vậy. Đấy, cái này chỉ cần pole một điểm thôi ha. Đây, ok chưa? Đấy, thường là trong những cái trường hợp mà có hình tangent, có cái đường tangent này thì người ta mới ký hiệu, ok chưa? Ký hiệu cho dễ hiểu thôi. Rồi có phần tiếp theo đó chính là cái phần insert point này, đó chính là cái tạo ra cái điểm giao nhau thôi. Ví dụ như chỗ này nó bị cắt đứt đúng không, thì bạn chọn hai cạnh này. Đấy, thì nó tự động là tạo ra cái cạnh hai cái đường giao nhau ngay tại cái tâm này. Đấy, được chưa? Tương tự này, bạn chọn này, chọn vào này, này là tạo ra cái đường giao nhau thôi. Đây, ví dụ như thế này, ví dụ như là cạnh xem nào, trường hợp này thì đây, ví dụ như mình xóa cái này đi, mình sẽ tạo cho bạn xem ha. Đây, ví dụ như trường hợp này mình tạo cho nó là cái điểm giao nhau tại hai cạnh này. Đấy, bạn chỉ việc kích chọn hai chọn là nó tự động bắn lại cho bạn ha. Đấy, đó chính là cái trường hợp là insert point. Rồi tiếp tục cái này đó chính là surface finish symbol, đó chính là ghi độ nhám bề mặt thôi. Đấy, đó chính là trong chung sai thì bạn cũng hiểu phần này rất là nhiều rồi. Đây, ở đây bạn sẽ chọn nâng cho mình 0 độ này, cái này là độ ha, hồi nãy mình có thử rồi. Đây, thì trong này có rất là nhiều kiểu ha. Off luôn luôn là chọn off cho mình ha. Nếu mà bạn chọn là tự động là chọn Osoctive này. Ở đây bạn chọn off cho mình là tắt cái tính năng tự động đi. Rồi trong này có rất nhiều kiểu ghi ha. Đấy, ghi ví dụ như kiểu open đầu tiên đi, kiểu đơn giản đi, ghi chung sai hình học của nó thì các bạn có thể thay đổi số này, A1 A2 này. Đấy, bạn sẽ điền vào đây. Còn những cái trường hợp nào mà nó không có thì nó sẽ ẩn đi, thấy không? Nó A B C D E F thì nó cái nào có thì nó sẽ hiện lên, còn không có thì nó ẩn đi. Đấy, thì ở đây ví dụ như chọn open đơn giản, bạn chọn cho mình là độ nhám bề mặt là 0.63 chẳng hạn. Đấy, thì bạn chọn vào bề mặt nào thì bạn muốn đánh thì bạn nhập vào thôi. Đấy, ví dụ như cái bề mặt này bạn chọn vào này. Đấy, rồi bạn nhấn close này. Đấy, đơn giản chưa? Rồi bạn có thể di chuyển lại. Đấy, ok chưa? Bạn đặt vào vị trí nào thì bạn đặt. Đấy, cơ bản chưa? Tương tự bạn có thể làm lại cho mình này. Đây, ok. Rồi ví dụ như phần này chọn là 0.63, rồi người ta có góc nha, góc một xíu nữa mình sẽ nói kỹ hơn. Rồi bạn ví dụ như bạn chọn cho mình cái trường hợp khác, ví dụ như trường hợp này đi,
Đấy, rồi A1, A2 này, A2 này. Bạn nhập hết đi, ví dụ như vậy, nhập thì cho mình cho có đi rồi mình sẽ cho các bạn hiểu. B này, B bạn cứ nhập số thứ tự thôi. C này, D này, E này, đấy, ví dụ như vậy. Vậy nhá, đấy, ví dụ như vậy. Rồi bây giờ bạn chỉ việc đặt thôi, đặt tại vị trí nào thì bạn đặt. Đấy, đặt thì đâu thì đặt. Đấy, ok chưa? Rồi bạn có thể di chuyển này, bạn đặt lại vị trí nào đấy này. Bạn giữ chuột trái nhá, giữ chuột trái bạn đặt lại vị trí nào bạn đặt. Đấy, ok chưa? Đấy, thấy chưa? Bạn cứ đặt vào cho nó sáng lên đấy, ok chưa? Đó chính là cái phần ghi surface finish này ha. Còn trong cái trường hợp mà đường xiên thì bạn ghi như thế nào? Ví dụ như trong cái trường hợp là cạnh xiên như thế này. Đây, trường hợp nào xiên đâu. Đây, ví dụ như cái trường hợp mà xiên như cái cạnh này đi. Ví dụ như vậy thôi nhá. Còn gặp trường hợp thực tế thì mình sẽ nói kỹ hơn phần này rồi. Ví dụ như cái trường hợp xiên này thì bạn sẽ tạo cho nó một cái góc. Bạn cũng ghi tương tự. Đây, ghi vào surface finish này. Đấy chính là ghi ký hiệu dùng sai hình học thôi. Open đi. Chọn đây là 0.6 thôi, 63 đi. Đấy, còn hai này không có thì bạn để bằng 0 cho mình. Hoặc bạn xóa đi. Để bằng 0 hoặc là xóa đi ha. Ok. Rồi sau đó bạn kéo xuống cái mục cuối cùng này cho mình có mục là setting này đúng không? Xóa đi. Setting này đúng không? Thì ở đây bạn sẽ đặt cho nó cái độ này, ví dụ như là 45 độ này. Đây, 45 độ rồi bạn đặt vào đâu đặt. Đây, rồi bạn tắt nhấn escape để tắt này, sau đó bạn có thể giữ chuột trái và bạn di chuyển và bạn đặt lại cho nó đúng vị trí. Đấy, cơ bản chưa? Khá là đơn giản ha. Đấy, đó chính là cái phần là ghi ha. Còn nếu cái trường hợp bạn có muốn dấu ngoặc thì bạn cứ vào đây bạn đánh này. Đấy, ví dụ như trường hợp có dấu ngoặc thì bạn chọn đến mục là Enter này, bạn số xuống bạn chọn là bottom này thì có cái dấu ngoặc hai bên này. Còn cái này là ngoặc một bên phải này. Đấy, ngoặc bên phải. Bên trái bên phải này. Đây, bên phải. Rồi cái phần là border là hai bên, hai phía. Ví dụ như vậy rồi bạn sẽ đặt vào vị trí nào đó. Đấy, close. Vậy thôi, đơn giản vậy thôi. Thường thì trong những cái dung khai ký hiệu trục đồ thì mấy cái này thì nhiều. Đấy, những cái bạn làm chế độ đoán chế tạo thì thường cái này là ghi rất là nhiều nhá. Đấy, người ta bắt buộc nhiều thứ lắm, là ngàn lắm. Thì bạn có thể là phải tra sách dung sai, rồi tra độ nhám bề mặt công nghệ chế tạo máy thì bạn phải điền vào chứ không phải là điền tùm lum tùm la. Đấy, ok chưa? Đó chính là cái phần là finish surface finish symbol này ha. Rồi ok, đến mục tiếp theo đó chính là mục center mask. Thì trong này có rất là nhiều mục ha. Thì ở đây những ví dụ cụ thể thì mình mới nói được, trong này thì mình không nói hết được. Thì ví dụ như kiểu đầu tiên là center mask thì bạn chỉ cần chọn đường tròn. Chọn vào cái đường tròn thì nó tự động là bắt center mask cho bạn, thấy không? Đây, theo. Nếu cái trường hợp mà bạn tắt cái tính năng đó chính là bắt center mask đi thì bạn chỉ cần chọn vào thì nó bắt cho bạn. Đấy, ok chưa? Đấy, thì nó tự động bắt cho bạn thôi. Ok chưa? Thì ở đây là những cái hình đơn giản thì những cái hợp này thì không có dùng. Đấy, ngoài ra còn có cái kiểu này này, kiểu border này, center này thì thường này đường tròn này mà có 3 cái lỗ thì mình sử dụng cái trường hợp này nhá, hoặc trường hợp calculation center này. Đấy, ok chưa? Rồi có cái kiểu là 2D center này. Đây thì bạn sẽ chọn hai bề mặt, hai cạnh thì nó tự động là bắt cái đường tâm cho bạn, thấy không? Ok chưa? Ví dụ như cái đường tâm bạn chưa hiện cái đường giữa chưa hiện thì bạn chọn hai cạnh, bạn chọn vào cái này, bạn chọn vào cái 2D center, bạn chọn hai cạnh nó sẽ bắt cạnh thứ ba. Còn cái này là nó bắt trục ha, trục thì trường hợp này thì trong trường hợp này thì không có nên là mình đấy, ví dụ như vậy. Đây là nó bắt trục cho bạn, thấy không? Đấy, trường hợp là 3D này 3D center này, bạn chỉ cần chọn vào cái miệng này nó bắt cho bạn là cái ấy, thấy không? Nhưng mà trong cái hình 2D này bạn hơi khó nhìn một xíu thôi. Ok chưa? Đó chính là các phần trong này. Thì ở đây là những cái bài tập cụ thể mình sẽ nói kỹ ở chỗ này nhá. Thì thường này trong này là cũng hay sử dụng này. Đấy, ok. Còn cái này đó chính là đánh ký hiệu vật liệu thôi. Crop hack này. Thì trong này bạn sẽ đánh ký hiệu cho nó này, ví dụ như là theo kiểu là pole hoặc là boundary là đường cơ này, đường cơ kín nha. Đây, ví dụ như bạn sẽ chọn đường cơ kín. Ok, sau đó bạn nhấn là ví dụ như là vật liệu này, step này, rồi khoảng cách này, đấy, màu này, góc cắt này, đường nét này. Đây, ok chưa? Rồi áp đi cho bạn xem thử đấy. Đó chính là theo kiểu step vật liệu. Ra mà có kiểu là boundary này đấy, rồi bạn sẽ chọn bề mặt, chọn đường kín. Lưu ý rồi chọn bình dạng kín nha, rồi sau đó bạn chọn là brush này. Rồi bạn chọn màu này, rồi chọn ví dụ như là 2 thôi. Đây, ví dụ như là khoảng cách dimension là 2 thôi, áp đi cho bạn thấy này. Đấy, thấy không? Đây là các cái ký hiệu vật liệu nhá.
ký hiệu vật liệu thì bạn vào trong này, đó chính là phần crop hack cây chợ, thì bạn sẽ đánh vật liệu. Ok, còn cái phần tiếp theo đó chính là phần đây, phần này thì thường là dùng trong xây dựng nhá, xây dựng này, ví dụ như là trong này có các kiểu này, đây là bê tông cốt thép thì người ta mới dùng đến những cái kiểu này đấy, thì bên xây dựng dùng nhiều. Còn trong mình ví dụ như dùng kiểu solid full màu đen luôn chẳng hạn, ví dụ như đây bạn chọn một đó, mà đánh cái này là solid là kín ha, và binary tương tự đấy, ví dụ như vậy. Rồi cho nó nhấn apply để xem như thế nào này, đây nó đang nhận màu đen ha, nó không nhận này. Ok, đó chính là cái phần là cái này thì Oreo Fill này thì trong xây dựng người ta mới dùng thôi. Đấy, thì bạn có thể là xem thử này, các cái ký hiệu vật liệu trong đây này. Bê tông cốt thép cái này thì mình cũng ít dùng lắm, là mình không có dùng nhưng không phải là ít dùng. Đấy, cho binary apply xem thử. Đấy, đó là ký hiệu bê tông cốt thép thôi nhưng mà mình không có dùng, nên là mình bỏ qua ha. Ok, đó chính là những ký hiệu cơ bản trong phần là annihilation đó. Thì chú ý cho mình phần này, ghi chú thích này, ghi dung sai hình học này, ghi datum bề mặt chuẩn này, cái này không dùng này. Rồi cái ba lâm thì trong trường hợp xuất bản vẽ thì có ba lâm là bạn tự đánh hoặc là auto ba lâm này. Đó, ok chưa? Rồi ký hiệu woman boy thì cái này là bên thép kết cấu người ta dùng ha, mình không có dùng. Add ảnh vào thì có cơ bản rồi. Rồi có tangent boy, pol điểm tiếp tuyến này, là tạo ra hai đường giao nhau này. Rồi ghi vật liệu này, ghi độ nhám bề mặt này, rồi ghi là tạo ra cái đường center này. Đấy, ok chưa? Rồi là ghi ký hiệu vật liệu này. Ok, đó là những cái phần cơ bản trong phần là các ký hiệu vật liệu ha. Ok, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những bài học tiếp theo.